arachnoïdienne en français, c'est la même chose. Le saignement, il se fait dans les liquides céphalorachidien. Cái chảy máu màng não và cái chảy nó theo biểu hiện ở Pháp thì nó cũng cho là cùng là một thôi. Cliniquement, il y aura une céphalée brutale. Une céphalée très forte, peut-être très brutale, très intense. D'une seconde à l'autre, ça. Dans l'hémorragie ménagée, il y a une céphalée très brutale et très forte qui s'installe d'une seconde à l'autre. C'est très brutal. Cái triệu chứng lâm sàng nó thì cũng rất là cấp tính, rất là đột ngột. Souvent, il y a un syndrome ménager, c'est-à-dire il y aura une photophobie, la personne craint la lumière, ça lui fait mal aux yeux. Il y aura, si on l'examine, il y aura une raideur de nuque, la colonne est toute raide, comme dans les méningites, un syndrome ménagite. J'essaie de décrire les signes cliniques de l'hémorragie ménagée. Il y a la céphalée, il y a la photophobie, il craint la lumière, le malade, ça lui fait mal à la tête. Et il y a quand on examine le malade, il y a une raideur de nuque. Si on lui bouge la colonne, il est raide et ça lui fait mal. Cái triệu chứng lâm sàng ông ấy bảo bệnh nhân sẽ đau đầu dữ dội, đau đầu hốc mắt và có thể là có dấu hiệu cứng rắn. Cái chảy máu màng não này cũng nó cái hội chứng màng não giống như kiểu là mình gặp cái bệnh viêm màng não ấy, sợ ánh sáng hay cứng gáy nôn vò các thứ đấy. Quand on suspecte une hémorragie ménagée, il faut faire un scanner en urgence. Mà mình nghi ngờ bị chảy máu màng não thì mình cần phải chụp vào MRI hay là đi cấp cứu. Un scanner sans injection. On commence par un scanner sans injection. Bắt đầu bằng lấy CT không tiêm thuốc. Et après, on fait souvent un angioscanner artériel pour chercher un anévrisme. Scanner sans injection, angioscanner artériel pour chercher un anévrisme, et éventuellement on peut faire un angioscanner veineux pour chercher une thrombophlébite. Đấy, sau khi chụp cái phim không tiêm rồi nó sẽ chụp tiếp cái thì động mạch để chúng ta xem là có cái gì dạng động mạch không, sau đó chụp tiếp cái thì có thể là nghi ngờ trên cái thì tĩnh mạch để xem có huyết khối tĩnh mạch không. Donc l'hémorragie ménagée, ça va donner une hyperdensité spontanée du liquide céphalorachidien. Avant injection, le liquide est blanc. Thế nhìn lại là các bác bị đến trước tiêm thì mình thấy là có cái giải tăng bị trọng của máu. Comme le sang comme le liquide céphalorachidien circule, on peut aussi avoir une hémorragie intraventriculaire. Vì nó chảy ở trong khoang dưới nhện nên nó sẽ chảy vào trong cái não thất nên mình phải có tăng tỷ trọng ở trong cái não thất tư. Quelle cause d'hémorragie ménagée vous connaissez? Các bạn biết những nguyên nhân nào gây ra cái chảy máu não, chảy máu màng não này? Les malformations traumatiques. Les traumatismes, oui. Malformations vasculaires. Oui, lesquels? Thrombolyse. Thrombophilis, venous. Thrombophlébite, oui. Tức là các mình đang kể là các cái nguyên nhân mà gây chảy máu màng não, có thể là chấn thương, có thể là dị dạng mạch, huyết khối tĩnh mạch. Và có nguyên nhân nào nữa không ạ? Mình sẽ kể ra các nguyên nhân tĩnh mạch. Oui. La première cause, c'est la rupture d'anévrisme. Enfin, il y a les traumatismes. Les traumatismes, c'est des gros traumatismes. Il n'y a pas de plan diagnostic. On fait tout de suite le diagnostic. Après, les hémorragies ménagées spontanées, il y a plusieurs causes. La première, c'est l'anévrisme. Et après, il y a d'autres causes qui ne sont pas les anévrismes. Đấy, đầu tiên chúng ta xem có chấn thương không, nhất là bao giờ có xem chấn thương không. Thứ hai là xem có cái vỡ của cái tĩnh mạch không. Sau đó thì xem có nguyên nhân khác có. Comment on sait si c'est un anévrisme ou pas un anévrisme? Sur le scanner sans injection. Đó là mình nghĩ là đây là cái tổn thương vỡ tĩnh mạch khi cái tim không tiêm thuốc. Làm sao để mà mình biết được là có cái tĩnh mạch trên phim không tiêm thuốc không? Tức là phim CD không tiêm thuốc, làm sao để mình biết là có vỡ tĩnh mạch không? Sur le scanner sans injection, comment on sait si c'est plutôt un anévrisme
ou plutôt une autre cause. Để làm sao để mình phân biệt được định hướng nguyên nhân là do vỡ phình mạch hay là không do vỡ phình mạch. Để patients pas de traumatisme. On parle maintenant plus que des hémorragies ménagères spontanées. Quand les traumatismes, on les fera demain ou je ne sais pas quand. Une hémorragie ménagère spontanée comme celle-là, comment on sait si c'est plutôt un anévrisme ou plutôt une autre cause? Thì em nói là nhìn vào cái phim này mình nghĩ luôn là cái này khả năng cao là do vỡ phình mạch hay là không phải là do vỡ phình mạch. Mình có những hình ảnh gì để gợi ý không? Les hématoses au base dans les Quand l'hémorragie, oui, c'est ça. Et quand l'hémorragie ménagère, c'est dans les citernes de la base, comme ici, il faut chercher un anévrisme. D'accord? Đấy thì cái dấu hiệu ở trên đây trên cái hình ảnh này khá là hiểu, tức là cái tụ máu màng não nhưng mà nó đọng ở phần thấp, nó đọng xuống ở phần thấp của cái nền sọ thì là nguyên nhân định hướng là do cái vỡ phình mạch nhé. Parce que les anévrismes ils sont sur les artères du polygodowilis qui sont par ici. Donc ça il y aura surtout du sang ici dans les vallées siliennes. Cái vỡ phình mạch thì nó hay xảy ra ở cái vùng quanh cái đa giác Willis, ở cái vùng nền sọ này. Par contre, les hémorragies ménagères, les autres causes, le thrombophlébite, l'angiopathie amyloïde, tout ça, ça sera plutôt en haut de la tête. Et il n'y aura pas de sang dans les citernes de la base. Người già amyloid hoặc là cái huyết khối tĩnh mạch nó sẽ vị trí chảy máu ở vị cao hơn. Donc en jaune, c'est les anévrismes, c'est les citernes de la base, la fosse postérieure un peu, et en bleu, c'est tout le reste, pas les anévrismes. Ça peut être angiopathie amyloïde, thrombophlébite, endocarite infectieuse, SCC. Ở trên hình ấy, mình thì có hai cái ngắm khung, cái khung viền vàng với khung viền xanh ấy. Khung viền vàng là vị trí nó ở phần thấp này, hay gặp nhân cái dị dạng mạch. Còn cái khung viền xanh ấy, thì không phải là nhân dị dạng mạch, nó có thể là bệnh lý mạch máu amyloid này, hoặc là cái huyết khối sau tĩnh mạch này, hoặc là cái viêm nội tâm mạch. Alors après, quand il y a un hématome, comme on a vu tout à l'heure, hein, quand il y a un hématome aussi de la scissure interhémisphérique ou un hématome qui vient au contact des artères, il faut chercher un anévrisme. D'accord? Les anévrismes dans les hémorragies ménagères, mais aussi les hématomes, et souvent les deux. Cái này là mình đã vừa nhìn lúc nãy xong, cũng là mình thấy cái cục máu ở dọc cái điểm trán này, ở vị trí nó cũng gần cái nền những cái vị trí mà của cái động mạch thông trước, mình đi tìm cái dị dạng thôi. Thì cái này là hình ảnh của vỡ thì ổ phình. Pour trouver les anévrismes, l'angioscanner est très, très bon, hein, c'est très performant. On voit 98% des anévrismes dans l'angioscanner. On voit presque tous les anévrismes dans l'angioscanner. Cái chụp mạch não thì nó cái này là rất hữu ích để phát hiện cái phình mạch, và độ nhạy của nó là 98% và độ đặc hiệu là 100%. Autrefois, on faisait un scanner sans injection et après on faisait directement l'artériographie pour faire le diagnostic d'anévrisme. Maintenant, on ne fait plus l'artériographie diagnostique. On va faire l'artériographie seulement si on veut emboliser. Sau khi ví dụ mà các lớp vi tính nghiên cứu mà mình có định hướng nguyên nhân của nó là vỡ phình ấy, thì mình sẽ chụp luôn cái angiography này. Alors, l'angioscanner, c'est très bon. L'angio-IRM, c'est un peu moins bon que l'angioscanner. Về cái chụp mạch trên các lớp vi tính thì ông thấy là cái giá trị nó sẽ tốt hơn so với cái chụp mạch trên MRI. Les malades qui ont une hémorragie ménagère, ils sont souvent agités, ils vont bouger dans la machine, les images ne seront pas bonnes. Trên cái MRI nó rất nhạy, khi mà bệnh nhân chuyển động thì ảnh nó sẽ bị nhiễu, thì cái chất lượng ảnh nó sẽ không được tốt bằng trên các lớp vi tính. Donc il vaut mieux faire un scanner avec angioscanner qu'une IRM avec angio-IRM. Để đánh giá là cái phình mạch vậy thì có 3 cái, một là chụp angio này, hai là chụp mạch các lớp vi tính, và thứ ba là chụp mạch trên MRI. Alors après, il y a des hémorragies qui sont situées uniquement en avant du tronc cérébral. Il y en a un peu ici, il n'y en a pas dans les citernes, il n'y en a pas dans les vallées siliennes, il n'y en a pas dans les sillons. Ça s'appelle l'hémorragie périmésencéphalique.
vì trên cái hình này ấy, thì mình thấy là cái máu nó chỉ ở ngay phía trước cái thân não thôi, và nó không lan ra cái dãy phiếu hay là những vùng khác. Thì cái này ông ấy gọi là chảy máu mesencephalis. Hémorragie périmésencéphalique, c'est une forme d'hémorragie ménagée où il n'y a pas de malformation vasculaire d'habitude. Vì này nó xảy ra ở người già và không có nguyên nhân mạch máu do dị dạng mạch. Le saignement est localisé en avant du tronc cérébral. Il n'y a pas de sang dans les vallées sylviennes, pas de sang dans les citernes ailleurs, pas de sang dans les cils. Nhắc lại điểm của nó, tức là nó chỉ có tụ máu ở phía trước ở thân não thôi, không có chảy máu ở bất cứ vị trí khác trong các dãy phiếu hay là dãy gì. Ça, c'est un autre cas d'hémorragie périmésencéphalique. Một trường hợp khác nó vẫn là cái chảy máu ở PI này. Là, vous voyez, il y a du sang en avant du tronc cérébral, mais il n'y a pas de sang dans les citernes, dans le liquide, là. Il n'y a pas de sang dans les vallées sylviennes. C'est une hémorragie périmésencéphalique. On ne va pas trouver de malformation vasculaire. On ne va pas trouver de cause. Ở đây ông chỉ là nó chỉ có ở ngay phía trước của thân não này, xung quanh cái bề bên cũng không có này. Thì có vẻ nếu mà mình dịch ra camo thì đó là chảy máu ở xung quanh cái màng. Voilà, c'est assez rare, mais on ne trouve pas d'anévrisme. C'est pas la peine de faire une artériographie. Chảy máu ngoại vi cạnh não giữa. Chez un malade qui a un tableau d'hémorragie ménagée, c'est-à-dire des céphalées brutales, un syndrome ménager, il faut toujours regarder l'hypophyse. Parfois, c'est un problème d'hypophyse. Ngoài cái ổ dị dạng mạch thì lúc nào mình cũng phải quan sát xem là nó có huyết khối tĩnh mạch hay không, cũng là một nguyên nhân gây ra cái chảy máu bằng não. Parfois, c'est un saignement dans un adénome de l'hypophyse. Khi nó là chảy máu bằng não do cái nguyên nhân dị dạng mạch, do cái nguyên nhân huyết khối này. Ok, ça c'est la nécrose hémorragique d'un adénome de l'hypophyse. Toujours regarder l'hypophyse en cas de céphalée aiguë de syndrome ménager. Cái này là ở tuyến yên mà có cái chảy máu bên trong. Ah, c'est pas un anévrisme, hein, parce que sur l'angioscanner, ça se recule. C'est un adénome de l'hypophyse, et si on regarde la septe turcique, la septe turcique sera souvent élargie. Hémorragie dans le... Une hémorragie dans un adénome de l'hypophyse. Cái này là nó là chảy máu ở chảy máu hoại tử trong cái u adenome của tuyến yên. Ta nhìn thấy là cái chảy máu này có một cái adenome thì mình nhìn thấy nó có vẻ nó nằm ở trên cái ngoài trục, đúng không ạ? Ngoài trục nhưng mà nó lại tròn, nó không loang ra cái quang màng não, nó không phải là chảy máu mà màng não, mà nó là những hướng nguyên nhân gì đấy nó khu trú hơn. Thì đây là cái chảy máu của cái adenome tuyến yên. Après, il y a les hémorragies ménagées en haut de la tête, en bleu. Bây giờ ta sẽ nói về các chảy máu ở phần cao hơn của não, trong cái khung màu xanh. Chez la personne âgée, c'est souvent l'angiopathie amyloïde. Nếu mà là người già thì là đầu tiên thì nó sẽ nghĩ đến bệnh lý não bột, cái amyloid. Sinon, ça peut être un SVCR, une thrombophlébite ou endocardite. Sau đó thì các cái bệnh lý về LVCA hoặc là cái bệnh lý nhồi máu vào não, hoặc là cái bệnh lý viêm não liên khuẩn. Donc ça, c'est une IRM qui montre une petite hémorragie ménagée des sillons en haut de la tête. Đây trên hình là chụp phim MRI, mình thấy là có một chảy máu màng não ở vị trí thùy trán đỉnh. En flair, c'est blanc, en tête de l'étoile, c'est noir. Khi nhìn đây thì nó sáng, ở trên P2 sai là nó đen, và mất tín hiệu. Là, c'est un homme de 37 ans qui a la céphalée brutale, suspicion d'hémorragie ménagée. Est-ce qu'il y a une hémorragie ménagée? Người bệnh nhân nam này, 35 tuổi, tiền sử thì rất là khỏe mạnh, và bây giờ thì xuất hiện cái đau đầu cấp tính ấy, và mình nghi ngờ là có cái chảy máu màng não trên phim. Thì các compare hoặc la cause. Alors, est-ce qu'il y a une hémorragie ménagée?
première chose. Đầu tiên là phải đặt câu hỏi là cái này có phải là chảy máu màng não không? Mình nghĩ đây là chảy máu màng não không? Oui. Oui, il y a un peu de sang dans les sillons par ici. D'accord. Ông ấy chỉ đấy có là chảy máu màng não với vùng ông ấy chỉ ạ. Et une hémorragie ménagée, d'accord. On vous dit souvent que le scanner il peut être normal dans les hémorragies ménagées, mais c'est faux. Le scanner il n'est jamais normal dans les hémorragies ménagées dans les 6 premières heures. Enfin, en aigu, il y a toujours du sang. Simplement, souvent on le rate. Il faut bien regarder. Có người nói là trên các lớp vi tính ấy, đôi khi là mình không thấy được mặc dù bệnh nhân có chảy máu tập, nhưng mà thực tế là luôn luôn chúng ta sẽ có thể nhìn thấy chỉ qua mặt để mình nhìn không kỹ, mình bỏ sót. Quelle est la cause de l'hémorragie ménagée chez vous? Các bạn nghĩ nguyên nhân nào bây giờ là chảy máu màng não ở bệnh nhân này? Est-ce que c'est un anévrisme artériel? Có phải là chảy máu do vỡ tim mạch hay không? Non, parce qu'il n'y a pas de sang dans les citernes. D'accord. Đây không phải là nhân do vỡ tim mạch, bởi vì cái vùng đầy sọ mình thấy là nó không có chảy, không có máu đọng như bạn ở đây. Est-ce que c'est une angiopathie amyloïde? Có phải là nguyên nhân do amyloid không? Non parce que le patient n'est pas âgé. Non, parce qu'il est jeune. Bởi vì không nghĩ đến lý do là bệnh thành amyloid, bởi vì là người trẻ 37 tuổi. Est-ce que c'est une thrombophlébite? Đây có phải là nguyên nhân có thể là do tắc tĩnh mạch không? C'est peut-être. Non, c'est pas peut-être, c'est sûr. Oui, c'est sûr, on la voit. Vì ông hỏi là có thể là do vì tắc tĩnh mạch không? Ông hỏi là chắc chắn là như thế. Thì chúng ta có dấu hiệu. Là, la veine elle est trop blanche, donc il y a une thrombophlébite. Ông ấy chỉ thì là nó có cái sáng ở trong cái xoang tĩnh mạch. Le sinus il est bouché en avant, il n'est pas bouché en arrière. Il est bouché en avant, il n'est pas bouché en arrière. Ở phía trước ấy, thì nó tăng tỉ trọng, ở phía sau thì nó tăng rất là cái này có huyết khối ở sau cái dọc trên của trước rồi. Donc là, l'angioscanner artériel sera normal. Cái này thì trừ động mạch thì không bị ảnh hưởng không gì cả. Si vous faites un angioscanner veineux, vous verrez la thrombophlébite. Mình cần phải chụp thêm cả cái tĩnh mạch nữa để phát hiện được cái huyết khối tĩnh mạch. L'artériographie ne sert à rien et en plus, c'est risqué pour le malade. L'artériographie, ça peut se compliquer d'accidents vasculaires, par exemple. Ça peut se compliquer d'hématome au point de ponction, ça peut se compliquer d'allergie au point de contraste. Il y a plein de complications de l'artériographie. L'artériographie, ça sert à rien, on a déjà le diagnostic. C'est pas un anévrisme. Il n'y a pas de sang dans les citernes. D'accord. D'accord. C'est pas une angiopathie amyloïde, c'est un gène. Vì Abusé. tức là nó không phải là một cái vỡ phình mạch, bởi vì nó không có máu nằm ở cái phần mà thấp của sàn não ấy, và không phải là amyloid bởi vì là nó có thể nhiễm chảy. C'est une thrombophlébite, on la voit sur le scanner sans injection. Đây là mình thấy huyết khối ở trong cái xoang tĩnh mạch ở trên ở phim không tiêm thuốc. L'angioscanner artériel est normal. Và cái phim chụp mạch bình thường. Ça sert à rien de faire une artériographie. Chúng ta Il ne faut pas faire l'artériographie cérébrale. Bởi vì chụp động mạch nó bình thường, nên là nó huyết khối tĩnh mạch, nên là nếu mà mình chụp thì ông nói là cái chụp động mạch thì cơ chế kết quả nó sẽ bình thường. L'artériographie cérébrale, c'est un examen qui est dangereux. Cái phim chụp mạch, tức là cái phim chụp DNA ấy, nó không cần thiết trong trường hợp này và nó có nguy cơ tai biến. Quand c'est un radiologue qui est expérimenté, qui est vieux comme moi, qui a fait 10 000 artériographies, c'est peu risqué. Mais quand c'est un jeune qui commence comme vous, faites la première artériographie, c'est très risqué. Nếu mà các bác sĩ mà ít kinh nghiệm, bác sĩ ít kinh nghiệm trong những trường hợp như này thì có thể là chỉ định thừa cái chụp mạch. Okay, donc il ne faut pas faire d'artériographie inutile. Trong trường hợp như này thì chúng ta không cần phải chụp mạch vì nó không có ý nghĩa gì cả. Ça coûte cher, c'est dangereux pour le malade. Nó vừa đắt mà nó vừa nguy hiểm cho bệnh nhân. Si vous avez une complication pendant un procès, parce que là, si
Moi, si on me dit est-ce qu'il fallait faire l'arthographie, je dirais non, il ne fallait pas faire l'arthographie. Le radiologue, il faut le condamner. Đấy thì nếu ông nhấn mạnh lại là trong trường hợp này không cần thiết chụp mạch và nó sẽ có gây ra nguy hiểm và các biến chứng bệnh nhân, trường hợp phối tĩnh mạch này nó không cần chụp mạch. La femme de 28 ans, elle a le sida, elle a accouché il y a 15 jours, elle a eu un bébé il y a 15 jours, et elle a des céphalées brutales. Đấy thì bệnh nhân nữ 28 tuổi, bệnh nhân này HIV nhưng mà lại vừa có sinh con được 15 ngày, đau đầu cấp. Quelles sont les causes de céphalées brutales après un accouchement? Đâu là những cái nguyên nhân có thể gặp phụ nữ đau đầu cấp và phụ nữ sau sinh? C'est thrombophlebitis venous. Il y a la thrombophilie, oui, première. Hémorragie, hypotension intracrânienne, hypotension de LCR. Hypotension de LCR, syndrome post-fonction lombaire, s'il y a eu une péridurale, une anesthésie péridurale. Còn có thể là cái khối tĩnh mạch này, hoặc là có thể cái hạ huyết áp nó nhiều biến chứng của cái tê bằng cứng, của cái tê bằng cứng nó có thể gây ra cái hạ huyết áp. Après, elle peut faire un anévrisme comme tout le monde. Và sau đó thì có thể là cái phình mạch giống như mọi người khác, giống như tất cả mọi người còn lại. Après, elle a le sida. Dans le sida, on a aussi des artères trop fragiles. On peut faire des accidents ischémiques, des accidents hémorragiques. Đặc biệt là cái bệnh nhân mà có cái HIV dương tính thì cái nguy cơ tai biến nó tăng lên hoặc là chảy máu hoặc nhồi máu. Il y a encore une autre cause après un accouchement. Une femme qui a accouché, qui a mal à la tête, il y a une autre cause. Cái chảy máu tự nhiên là gì nhỉ? Oui. Voilà, le SVCR, le presse, tout ça, c'est un peu pareil. Hein. Le presse, le SVCR, c'est un peu pareil. Ông nói đây là hội chứng press, không phải cái Donc elle a un presse, il y a des lésions occipitales bilatérales. Cái chảy máu bằng não nội dung hai bên là tùy chậm. Est-ce qu'il y a une hémorragie ménagée? Est-ce qu'il y a une hémorragie ménagée en plus? Merci. Oui, dans le silence frontale supérieure. Oui. Son frontale supérieure, c'est blanc en clair, c'est noir en antibiotique. Muốn hỏi là có cái tổn thương chảy máu mà não kèm theo không thì ở đây có ở trong cái rãnh trán trên nhìn thấy. Est-ce qu'on voyait l'hémorragie ménagée au scanner? Trên cái phim bất lưu tính mình quay lại, ông hỏi là thấy mình nhìn thấy cái chảy máu màng não ở trên phim bất lưu tính hay không? Oui. Oui. Deuxième phim. Est-ce qu'on voyait le presse au scanner? Các bạn có thấy các dấu hiệu của hội chứng press trên phim CT này không? Là, on ne voit pas. Là, on ne le voit pas. Parfois, on le voit, mais là, on ne le voit pas. Cái này là mình không nhìn thấy trên CT tổn thương của press vùng khi chọn hai bên. Là, sur l'enjeu IRM, les artères sont un petit peu irrégulières. Des endroits où c'est rétréci, des endroits où c'est un peu élargi. Donc il y a un SVCR en plus du presse. Le SVCR, il y a des rétrécissements, des dilatations des petites artères dans plusieurs endroits de la tête. Mình nhìn thấy trong cái phim chụp mạch của bệnh nhân ấy, mình để ý là cái động mạch não sau của nó không được đều, cái chỗ giãn, chỗ hẹp và cái bờ nó rất không đều. Mình so sánh với động mạch não trước thì nhìn nó đều đặn và nhìn nó đẹp. Động mạch não trước và động mạch não sau thì nhìn nó bất thường. Đấy là cái trong hội chứng press. Ça, c'est encore un SVCR, syndrome de vasoconstriction cérébrale réversible. Đây là cái hội chứng vừa nãy mình vừa nói là các cái hội chứng FVCA là cái hội chứng bất thường của các cái động mạch nhỏ trong não. Ça donne des céphalées brutales, parfois une hémorragie ménagée en haut de la tête. Đây là thường là có cái
có cái gọi là đau đầu cấp và có thể kèm theo chảy máu màng não. Et sur l'angioscanner, souvent on voit rien. Si on fait un angioscanner artériel, souvent on voit rien. C'est tout petit, c'est les petites artères. On ne voit pas bien sur l'angioscanner artériel. Sur l'angioscanner artériel, souvent c'est normal. Đấy, thế thì tức là thấy cái mạch máu nhỏ như này trên phim CT thì mình nhiều khi là mình sẽ bỏ sót tổn thương. Et sur l'IRM, on voit souvent mieux. Il y a des rétrécissements des artères, des dilatations des artères, mais distales, assez loin. Đấy thì trên cái phim mà chụp trên cổng từ ấy, phim dựng hình mạch ấy, thì mình nhìn thấy rõ hơn các cái tổn thương và mạch mà có những cái phần mà nó co thắt và có những cái phần nó giãn ra không đều ở các cái mạch máu nhỏ xa, không phải các mạch lớn mà động mạch nhỏ nằm ở cái vị trí xa. Ça se voit bien en artériographie, mais il n'y a pas besoin de faire une artériographie si l'IRM montre le SBC. Trong trường hợp này thì mình không phải là chỉ chụp cái chụp mạch ở trên cái lớp vi tính đâu, mà ưu tiên cái chụp mạch cổng từ hơn. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Đây là một trường hợp bệnh nhân nữ 60 tuổi đau đầu cấp và có hội chứng màng não. Thì trên phim này mình nhìn thấy gì không ạ? Céphalée brutale, syndrome méningé. Est-ce qu'il y a une hémorragie méningée? Có chảy máu màng não không ạ? Vì un petit đúng không? Thì posterior. Où ça? Posterior un petit đúng không? Là. Oui. Đây. Là, il y en a peut-être là, je ne sais pas. Là, oui. Có thể là một cái tổn thương mà nó tăng tín hiệu của não nó nhỏ đấy, ở cái tùy chậm bên phải. Có thể đấy là cái chảy máu màng não. Est-ce que c'est un anévrisme? Đây có phải là cái phình mạch không ạ? Non. Non. Qu'est-ce qu'il faut faire comme examen complémentaire? Đầu tiên là thế là mình sẽ chỉ định tiếp gì cho bệnh nhân ở bệnh nhân này, phe IRM. Déjà, on peut faire un angioscanner pour voir s'il n'y a pas une thrombophlébite. D'accord. On peut faire un angioscanner veineux pour voir s'il n'y a pas une thrombophlébite. C'est une cause d'hémorragie méningée comme ça. C'est pas une hémorragie des stères de la base, donc c'est pas un anévrisme. Il faut chercher une cause quand même. Donc ça peut être une thrombophlébite. Vous êtes au scanner, vous faites un angioscanner veineux pour voir s'il y a une thrombophlébite. Trước tiên thì trên cái phim thuốc như này thì mình loại trừ được cái phình mạch não vỡ. Sau đó thì mình sẽ nghi ngờ có hay không thấy huyết khối tĩnh mạch thì mình sẽ chụp cái phim mà chỉ tĩnh mạch xem huyết khối không.